Do định luật tự nhiên vận chuyển là sao hả con? Là khi tiểu hồn của Thượng Đế xuống tới cõi nặng trược, ý chí sáng suốt của nó phải bị lu mờ vì chất khí nặng nề của cõi hồng trần. Còn do ý chí xếp đặt của Thượng Đế là sao hả con? Là vì Thượng Đế muốn tiểu hồn Ngài ô nhiễm, đi vào nặng trược phải chịu mất cái sáng suốt nguyên thủy của nó, để học trược, nếm trược, rồi bị ác trược khảo đảo nó, khiến nó đau khổ trầm luân, cho tới khi nó thấm nhuần cái trược, nó sẽ lần bước sang học thanh. Giai đoạn học thanh này là giai đoạn mà tiểu hồn sẽ vun bồi lại sự sáng suốt mà nó đã mất, cho đến khi nó đạt được hoàn toàn sáng suốt. Thế nên Thượng Đế phải hiểu tội lỗi từ trong bản chất của tội lỗi, để không kết án nó đó con. Nhưng rồi ở khía cạnh khác, tại sao Thượng Đế lại phải trách cứ kết án những điều tội lỗi ác trược của con cái Ngài? Vì sao vậy? Vì các con ơi, Thượng Đế phải trách cứ nó, phải kết án nó để đốc thúc sự tiến hóa của nó chứ con. Không những trách mà còn phải răn phạt nó nữa. Răn phạt tiểu hồn của Ngài tức là răn phạt chính Ngài đó thôi. Ngài trừng phạt tiểu hồn Ngài qua luật nhân quả, và nhờ luật nhân quả giáo dục để giúp tiểu hồn tiến hóa. Cho nên Thượng Đế trừng phạt, trách cứ, kết án tội lỗi để kích thích tiểu hồn tiến hóa đi lên. Ngài muốn tiểu hồn học trược, biết trược, rồi lại phải học thanh, học ác rồi học thiện, học tối rồi học sáng, để sau cùng hiểu biết những thứ đó, tiểu hồn sẽ đạt lại đầy đủ bản chất Thượng Đế của nó đó con. Cho nên Ngài cho tiểu hồn đi vào trược, học ác trược, rồi lại phải chỉ trích lên án tội lỗi ác trược, cho nó thấy rằng ác trược là điều xấu xa, sai lầm, phải chuốc lấy đau khổ thảm họa. Khi trầm luân trong đó, kêu gọi nó từ bỏ cái đó, lên án cái đó, để tiểu hồn từ từ sợ điều ác trược, chán ghét nó để từ bỏ nó, hầu tiến sang bài học tốt hơn, cao hơn, để thuận theo dòng tiến hóa. Nếu cho tiểu hồn xuống học trược rồi không dẫn dắt nó, không có lực đối kháng lại cái trược để kéo nó lên bằng sự ca ngợi điều thiện lành, điều cao cả, bằng chỉ trích lên án điều ác trược xấu xa tội lỗi, thì tiểu hồn sẽ chìm đắm mãi trong cõi ác trược, sẽ dậm chân tại chỗ trược mà không tiến sang để học cái khác hơn được. Sự kiện này không khác chi học trò đi học, cứ học mãi bài đó mà không chịu học bài khác cao hơn, vì không ai nhắc nhở đốc thúc nó. Thế thì trình độ nó phải bị kẹt lại, phải ở mãi lớp đó và bị đẩy lùi bởi dòng tiến hóa mà thôi. Cho nên Thượng Đế không lên án tội lỗi vì minh triết, và ngược lại, Ngài lên án tội lỗi cũng vì minh triết nữa đó con. Vì vậy, Ngài lên án điều ác trược mà vẫn hiểu, và Ngài hiểu nhưng Ngài vẫn phải lên án. Lên án vì cần thiết, vì phải chăn dắt, phải đốc thúc các tiểu hồn của Ngài tiến hóa mà thôi. Ngài lên án nó vì minh triết, nhưng cũng vì tình yêu của Ngài. Vì yêu mà trừng phạt, vì yêu mà lên án. Thế nên khi các con đã hiểu chỗ này rồi, trí các con ngộ được chân lý này rồi, thì tính bi trong con sẽ phát triển rộng hơn. Con sẽ nhìn sự việc đúng hơn. Và riêng con sẽ lên án gắt gao khi con sái quấy, để con khỏi bị chậm trễ, khỏi bị kẹt mãi trong sự ngu muội và bị đào thải bởi dòng tiến hóa. Con sẽ ráng tránh điều sai lầm, sái quấy, ác trược để gia tốc sự tiến hóa của con. Con sẽ ráng làm toàn điều tốt lành cao cả, để học thanh, học sáng, để đạt lại dần dần cái phần sáng suốt trong con mà con đã đánh mất. Và rồi với đồng loại, con sẽ nhìn đồng loại bằng cái nhìn phóng khoáng và rộng rãi hơn. Con sẽ không còn nhìn kẻ tội lỗi sái quấy bằng đôi mắt khắt khe, bằng một trái tim hận thù khinh ghét. Vì nếu con tránh được điều sái quấy mà nó đang phạm, ấy là vì con đã học qua bài đó rồi. Con đã từng phạm và từng xấu xa y như nó thở xa xưa đó con. Và nếu con hiểu được điều tốt lành mà nó vẫn chưa hiểu, tâm hồn nó vẫn còn kẹt trong xấu xa đê tiện, con đừng vội tự mãn hài lòng với con người của mình và khinh ghét kẻ sái quấy tội lỗi. Vì con ơi, khi con thấy mình tốt hơn nó, con nên nhớ rằng con đã từng không khác gì nó. Con đã phải trải qua chỗ nó đang đi, con đã phải học điều nó đang học. Và nếu con đã vượt qua được chặng đó rồi, thì đấy không phải là một lý do để con tự mãn và khinh ghét nó đâu con. Kẻ sái quấy ấy tự bản chất nó chẳng khác gì con, giống y như con, chỉ có điều nó xuống sau nên nó đi sau con đó thôi. Khi đứa em con ra đời sau con thì việc nó nhỏ tuổi hơn, thời dại hơn, học lớp thấp hơn, có phải là lý do để con khinh nó hay không? Nếu một kẻ đồng loại của con chưa chịu hiểu hay chưa hiểu được những điều tốt lành cao cả mà con được hiểu,
Ấy là vì nó còn kẹt trong bài học trượt của nó chưa đủ thấm bài đó và chưa đủ ý lực để vượt khỏi bài đó. Và nếu nó còn bị chậm trễ, ngụp lặng, trì trệ mãi chỗ nó đang học và chưa thoát ra được, thì đấy là điều bất hạnh xót xa cho nó. Con nên yêu thương và tận tâm giúp nó trong khả năng hiểu biết của con hơn là khinh ghét nó. Và nếu cần trách cứ lên án để giúp kẻ đó hiểu sự sai quấy của nó thì cũng phải làm thôi. Nhưng con nên nhớ rằng sự sai quấy của nó thì cũng phải làm thôi. Nhưng con nên nhớ rằng sự lên án của con không được phát xuất từ lòng khinh ghét thù hận, mà phải từ những rung động thuần khiết của trái tim yêu thương và của trí tuệ sáng suốt thật tâm muốn giúp nó tiến hóa đó con. Cha cho con rõ, nếu con lên án nó mà lòng con khinh ghét hận thù nó, thì có nghĩa là sự lên án này phát xuất từ sự ngu muội, từ những chất liệu xấu xa của con ma phàm ngã đó thôi. Tư tưởng con lúc đó rung động nặng nề trọng trược, ấy là cái nhân độc sẽ nảy sinh và hình thành cái quả độc xấu mà con phải hoàn toàn gạt lấy. Vì tư tưởng con nặng trược thì chắc chắn sẽ hút điều nặng trược đến với con đó vậy. Khi nói ngược lại, khi con phóng ra một tư tưởng nặng trược xấu xa thì điều xấu xa sẽ dội ngược trở lại khảo đảo con theo sự tác động của luật nhân quả. Con có thể sẽ gặp lại những gì mà kẻ con khinh ghét đang gặp, đang chịu, để con biết cảm thông kẻ sai quấy đó. Điều này sẽ dạy cho con biết giữ tư tưởng con tốt lành, dạy con bớt khắt khe kiêu ngạo, biết yêu thương hơn, biết mở rộng tâm hồn đối với đồng loại. Nhờ mở rộng tâm hồn hơn, trí con mới hiểu biết hơn, mới sáng hơn. Và ngược lại, khi trí con hiểu biết hơn thì tự nhiên con biết mở rộng tâm hồn con ra thêm vậy. Con có hiểu điều này hay không hả con? Thưa cha, cha nói rằng khi cần trách cứ, lên án thì phải làm. Nhưng có điều khi lên án kẻ sai quấy thì lòng mình phải yêu thương sáng suốt, muốn giúp cho kẻ đó tiến. Nhưng thưa cha, vấn đề ở đây là những trường hợp kẻ lên án nghĩ mình thương, nghĩ mình lên án cá nhân sai quấy kia để giúp cá nhân tiến. Trong tâm có ý tốt như vậy, nhưng thật ra sự lên án lại sai lầm, làm kẻ bị lên án chịu sự phê phán bất công. Như vậy thì luật nhân quả có tác động lại điều xấu cho một kẻ đã hành động thiếu sáng suốt mà cứ tưởng mình có ý tốt hay không hả cha? Này con hỏi trường hợp này, cha sẽ giảng rõ hơn. Cha đã nói sự lên án phải phát xuất từ tình yêu thương và sự sáng suốt. Nhưng ở trường hợp này, kẻ lên án có thể vì thương nhưng lại thiếu sáng suốt. Thiếu sáng suốt mà tin rằng mình sáng suốt và đã lên án sai. Trường hợp này, luật nhân quả có tác động xấu với kẻ lên án sai chăng? Có chứ con. Hành động sai với ý tốt nhưng thiếu sáng suốt thì luật nhân quả vẫn tác động để dạy kẻ sai lầm hiểu biết hơn. Vì luật nhân quả chính là luật tiến hóa của vũ trụ. Nó giúp con người học hỏi luôn luôn để hiểu biết tiến hóa. Một hành động sai vì thiếu hiểu biết sẽ nhận lại quả báo ứng để dạy tiểu hồn hiểu sự sai lầm của mình, để mở trí thêm, sáng suốt thêm đó con. Quả báo ứng sẽ dội lại nặng hay nhẹ tùy theo tình ý của trường hợp sai lầm đó để dạy tiểu hồn. Con hành động sai với ý tốt, quả báo sẽ dội nhẹ hơn là khi con hành động sai với ý xấu. Vì kẻ làm sai với ý xấu đã ngu muội hơn, trượt hơn là kẻ hành động sai với ý tốt, nên phải chịu quả báo nặng hơn. Ở đây cha thấy chúng con băn khoăn ở chỗ, có thể các con có ý tốt muốn giúp kẻ khác tiến, nhưng làm sao để biết sự lên án của mình có đủ sáng suốt đúng đắn không? Vì phần đông ai cũng cho mình đúng trong chủ quan của mình, nghĩ rằng mình đúng thì mình mới làm, nhưng lỡ nó không đúng, mình phải chịu quả báo thì sao? Cha thấy ở đây các con đều là những đứa đang tu học, muốn tránh quả báo, sợ tạo nghiệp rồi phải trả quả. Các con ngại điều này cũng phải. Vì người tu khi đã thức giác muốn tìm đường đi lên, tiến tới chỗ sáng suốt, phải cố tránh vai thêm nghiệp, tạo những nhân xấu rồi phải chịu trả quả. Điều này sẽ làm trì trệ, gây khó khăn rất nhiều cho con đường đi lên của người tu học. Thế nên trước một sự việc mình muốn phê phán lên án, làm sao để chắc mình sáng suốt, mình không phê phán sai? Này các con, cha cho con rõ, nếu biết sợ vai nghiệp dữ tạo quả báo thì hãy nghe cha nói đây. Chỉ khi nào con có trình độ sáng suốt khá cao, mắt thứ ba của con tức huệ nhãn đã mở tới trình độ con có thể thấy được những rung động của những luồng sống tư tưởng phát ra,
Con thấy được hình dạng màu sắc của nó và phân định được những tư tưởng tốt xấu trượt thanh, thì khi ấy con mới chắc chắn hơn ở nhận định của con, và chỉ khi ấy con mới nên lên án và phê phán. Vì giai đoạn này, bi và trí trong con đã ở trình độ khả dĩ có thể phê phán để lên án một sự việc, một cá nhân, mà chắc rằng sự lên án, sự phê phán đó phát xuất từ lòng bác ái và trí tuệ đó con. Khi con chưa mở được huệ nhãn, chưa thấy được điển, chưa thấy được hình dạng màu sắc của tư tưởng thì thôi, tốt hơn không nên phê phán ai, lên án ai cả. Vì những nhận định, những phán đoán của con lúc đó khó có thể sáng suốt đúng đắn được. Cha đã từng nói với các con, phán xét sai một người là tạo nghiệp khảo mình. Khi trình độ chưa minh, chưa đủ để phán đoán, có khi sai quấy, mà lỡ nghĩ điều sai quấy cho người phải mang ý nghiệp. Ý nghiệp thể hiện qua lời nói trở thành khẩu nghiệp. Ý nghiệp thể hiện qua hành động trở thành thân nghiệp. Và nếu cái nghiệp này tràn lan gây một tầm ảnh hưởng lớn rộng, kéo theo nhiều sai lầm khác, thì nghiệp càng dày càng sâu, quả báo càng lớn, rồi phải chịu tác động bởi luật trời, bởi luật nhân quả để dạy phần hồn học hỏi tiến hóa mà thôi. Vì vậy khi con chưa mở huệ nhãn, con chỉ nên giúp kẻ sai quấy tiến hóa bằng cách cầu nguyện, chúc phúc cho nó mau sáng để nó hiểu sự sai quấy của nó. Thay vì lên án phê phán nó, con hãy gửi đến nó những tư tưởng tốt lành, chúc phúc cho chân ngã, cho bản chất sáng suốt của Thượng Đế trong nó vượt lên làm chủ, chỉ huy điều khiển phần lục căn lục trần, để nó chống hiểu những sai lầm của nó, hầu sớm thoát qua những chỗ tối tăm mà nó đang chìm đắm. Nếu con thật tâm muốn giúp kẻ sai quấy, con hãy gửi thường xuyên những tư tưởng thiện lành nói trên đến với nó. Sự rung động những luồng tư tưởng tốt đẹp phóng đến với nó thường xuyên bằng ý chí sáng suốt của con, đến một lúc nào đó sẽ tạo thành một sức mạnh tốt giúp cho nó, ảnh hưởng nó ít hay nhiều, tùy theo sức mạnh tâm linh của kẻ phóng đi. Tóm lại, trước một kẻ sai quấy, thay vì lên án nó, con sẽ chúc phúc cho nó. Điều này là lối xử sự khôn ngoan sáng suốt, vừa giúp con tránh tạo nghiệp quả, vừa giúp con gây thêm công quả đó con. Vì cha cho con rõ, làm công quả này cũng là lập hạnh bố thí ba la mật đó con. Và bố thí không phải chỉ bằng vật chất mà bằng tinh thần nữa. Lối ban rải tư tưởng tốt lành này có giá trị cao hơn những bố thí vật chất cho kẻ thiếu. Vì kẻ sai quấy cũng đang đói và thiếu sức mạnh tinh thần, đói và thiếu sự sáng suốt đó con. Vậy con hãy ban rải những tư tưởng sáng suốt tốt lành với tấm lòng yêu thương, mong cho nó hiểu biết. Khi nó sáng suốt, nó sẽ bớt sai quấy. Bớt sai quấy dĩ nhiên nó đỡ tạo nghiệp đến khảo nó khổ hơn. Đấy mới là biết cứu khổ thực sự một con người đó con. Cho nên không một công quả nào có giá trị bằng công quả bố thí sự sáng suốt kẻ khác tiến hóa đâu con. Lối bố thí này mới thực sự có lợi ích đối với sự tiến hóa của linh hồn con, và có giá trị trước Thượng Đế đó con. Thực hành công quả này sẽ vừa giúp cho kẻ khác tiến hóa và vừa giúp cho chính con tiến hóa. Vì con càng bố thí sự sáng suốt thì con càng nhận được sự sáng suốt. Càng ban rải nhiều điều tốt lành thì càng nhận được nhiều điều tốt lành đến với con thôi. Vậy trong bất cứ tình huống nào của thuận cảnh hay nghịch cảnh, con hãy nên ban rải những tư tưởng sáng suốt tốt lành với tấm lòng yêu thương cao cả cho đồng loại và đến với muôn loài vạn vật nghe con. Thưa cha, cha đã giảng bản chất của Thượng Đế có cả trượt thanh và ở mọi trạng thái. Như vậy, trong Thượng Đế có cả tánh tham sân si. Thế tại sao các tôn giáo lại khuyên chúng con phải diệt tham sân si? Vậy chẳng hóa ra là khuyên chúng con làm mất đi bản chất Thượng Đế của chúng con sao hả cha? Này các con, thực ra điều này ở đây hầu như triết lý các tôn giáo chưa giải rõ chỗ này cho các con hiểu. Vì các tôn giáo chỉ đứng ở một khía cạnh để nhìn về khía cạnh khác của chân lý đó thôi. Ở đây cha sẽ giảng cho các con rõ hơn. Các con nói đúng, trong Thượng Đế phải có tất cả tính tham sân si chứ con. Ngài không thiếu một tính gì. Nếu Ngài còn thiếu một tính gì thì làm sao Ngài có thể phong phú vô cùng tận được hả con? Thế thì tại sao các tôn giáo lại lãnh sứ mạng của Ngài để kêu gọi con người từ bỏ những tính tham sân si hầu được về cõi sáng hả con? Vậy tham là gì? Là ham muốn đó con. Sân là gì?
là nóng giận đó con. Và si là gì? Là mê muội đó con. Khi khuyên các con diệt tham sân si, các tôn giáo đã đứng chỗ thiện mà nhìn chỗ ác, đứng chỗ sáng để nhìn vào chỗ tối, đứng chỗ thanh để nhìn vào chỗ trượt đó con. Thế nên muốn con được sáng thì phải khuyên các con bỏ tối, nếu muốn con thanh thì phải khuyên con bỏ trượt. Việc này cũng đúng thôi, nhưng cha sẽ giải thích cho các con rõ hơn. Cha sẽ cho các con hiểu rằng vấn đề ở đây không phải là diệt mất tính tham sân si của con, mà là con sẽ học tham sân si theo một hình thức khác cao cả hơn. Thật vậy, tiểu hồn con xuống đây đi học trượt rồi học thanh. Thế nên khi con ngụp lặng trong cái trượt là lúc con được học tham sân si theo kiểu trượt. Học tham kiểu trượt là con ham muốn điều gì nặng trượt. Học sân kiểu trượt là con phản ứng chống đối điều gì không vừa ý theo cách nặng trượt. Học si kiểu trượt là con si mê điều nặng trượt. Và như vậy con sẽ đắm đuối trầm luân trong ác trượt. Nhưng học trượt rồi thì phải học thanh chứ con. Con đã học bài đó, biết bài đó thì bây giờ phải học bài khác hơn để mở trí biết hơn. Và bây giờ để học thanh, con sẽ từ từ đi vào cái thanh. Như vậy không phải con sẽ từ bỏ cái tham sân si, nhưng là học tham sân si theo kiểu thanh cao cả hơn đó con. Học tham kiểu thanh tức là ham muốn điều thanh nhẹ. Học sân kiểu thanh là phản ứng chống đối điều gì không vừa ý theo cách thanh nhẹ. Và học si kiểu thanh là con tập si mê điều thanh nhẹ, điều tốt lành vậy. Khi một vị Phật phế bỏ mọi sự trần gian đạt đến Niết Bàn, đấy không có nghĩa là Phật diệt mất bản chất tham sân si đâu các con. Thật sự Phật đang thể hiện bản chất tham sân si ở khía cạnh cực thanh nhẹ. Vì phải chăng Phật cũng đang tham sự sáng suốt không con? Và phải chăng Phật đang si mê sự thanh tịnh như an lạc không con? Và phải chăng nếu ai có ý hay hành động chọc giận Phật, Phật sẽ phản ứng chống đối lại bằng cách ban rải cho kẻ đó chút ân điển từ bi sáng suốt để giúp kẻ ấy mau hiểu biết tiến hóa đi lên không con? Tóm lại, để tiến hóa, để được sáng không có nghĩa là con diệt mất bản chất tham sân si của con, mà con phải thăng hoa nó lên, phát triển nó ra, tìm biết nó thêm ở những khía cạnh khác cao cả thanh nhẹ hơn, cho đến khi con thật sự biết nó. Con đã học lớp 1, muốn lên lớp 2 thì con phải bỏ lớp 1 thôi. Con đã nếm nó, biết nó ở khía cạnh trượt, thì giờ đây con hãy bỏ khía cạnh đó đi và bắt đầu học nếm nó, tìm hiểu nó, thấy nó ở khía cạnh khác để phát triển trí tuệ dần dần, cho đến khi trí con được phát triển toàn diện đến vô cùng tận. Rốt rồi, khi về tới ngôi Thượng Đế hợp nhất cái biết của con với cái minh triết vô cùng của Đấng tối cao, con sẽ thấy cuộc hành hương đăng đẳng của con từ khi xuống thế cho đến ngày về là một cuộc hành trình để học tham sân si, để biết tham sân si thật sự và phát triển tham sân si cho đến vô cùng tận. Vì cha cho rõ, Thượng Đế tham sân si vô cùng tận đó con. Ngài tham sân si nhất càn khôn, và bất cứ một thể tính nào, một bản chất nào, một trạng thái nào, Ngài cũng đều phải nhất cả. Vì ở một địa hạt nào Ngài nhường bước thì Ngài không là chân lý tối thượng nữa đó con. Thật vậy, trong càn khôn này không ai tham bằng Thượng Đế, vì Ngài chiếm hữu hết vũ trụ, không có cái gì Ngài không chiếm hữu. Và có ai si mê như Ngài, vì Ngài vừa mê trượt vừa mê thanh, si mê đủ mọi trạng thái cho đến vô cùng. Nếu Ngài chỉ mê cái trượt, không mê cái thanh, hay ngược lại chỉ mê cái thanh mà không mê cái trượt, thì cái nguyên lý vô cùng phải mất quân bình và sụp đổ tức khắc. Rồi thử hỏi, có ai sanh bằng Thượng Đế không con? Ngài nóng giận nhất càn khôn đó thôi. Ngài chính là dương, là lửa, là nguồn nóng của càn khôn vũ trụ. Ngài chính là kẻ giận dữ, ưa chống đối, thịnh nộ nhất càn khôn. Ở khía cạnh trượt, Ngài chống đối cái thanh. Ở khía cạnh thanh, Ngài chống đối cái trượt. Lực trượt trì thanh xuống, lực thanh kéo trượt lên. Thanh và trượt chống đối nhau, xô đẩy nhau, hấp dẫn nhau. Những trạng thái này diễn ra một lượt, vừa đối kháng, vừa dung hợp, vừa hài hòa, để hình thành cái khối minh triết vô cùng, cái khối sinh động vô cùng, cái sức mạnh mãnh liệt vô biên, vận chuyển càn khôn biến hóa đời đời, nên gọi là bất diệt. Chỗ này cao siêu và phức tạp, các con phải chứng nghiệm trạng thái đó, các con mới hiểu.
Cha giảng bằng ngôn từ cho chúng con tạm biết ý niệm vậy thôi. Cho nên chúng con thấy rõ trong Thượng Đế cái gì cũng phải có cùng một lúc, thể hiện lên một lượt, và cái gì cũng là chân lý hết đó con. Tính tham của Ngài là chân lý đó. Vì nếu một thứ gì Ngài không chiếm hữu, có một thứ gì ở ngoài quyền lực của Ngài, thì Thượng Đế không còn là chân lý tối thượng nữa. Tính sân của Ngài là chân lý đó con. Nếu thiếu nó, càn khôn sẽ không còn sự sống, không còn vận chuyển và không còn tiến hóa nữa. Tính si của Thượng Đế cũng là chân lý đó con. Nếu Thượng Đế không có nó, tức càn khôn không có trạng thái đam mê mê muội. Khi càn khôn thiếu trạng thái đam mê mê muội, nó sẽ không vận hành, không tiến hóa được. Thì đấy là sự tan rã của guồng máy âm dương trời đất vậy. Đến đây các con có thấu hiểu được ý nghĩa mầu nhiệm của ba đức tính tham sân si vốn vô cùng cần thiết cho các linh tử tiến đến chỗ toàn giác toàn năng không hở các con? Bạch cha, tính nào cha cũng có, trạng thái nào cha cũng có, cha luôn luôn sinh động. Như vậy cha làm sao được thanh tịnh hả cha? Này con, cha là một khối sinh động vô cùng tận. Vì cha là đấng toàn giác nên trạng thái nào cha cũng có. Nếu cha không biết đến một trạng thái nào, sao gọi cha là đấng toàn giác? Vì cha là đấng toàn năng nên cha phải làm hết mọi thứ. Chuyện gì cha cũng làm. Nếu cha không làm một chuyện gì, sao gọi cha là đấng toàn năng hả con? Trạng thái nào cũng có, chuyện gì cha cũng làm. Do đó cha phải là thằng cực động. Song chính vì cha cực động nên cha thành cực tịnh luôn đó con. Con hãy hình dung nếu một vật đứng im trước mắt con sẽ thấy nó rõ rệt. Khi nó bắt đầu di động, con sẽ khó thấy nó hơn một chút. Khi nó chuyển động ở một tốc lực nhanh, con sẽ thấy nó ẩn ẩn hiện hiện, không còn rõ nữa. Và khi nó chuyển động với một tốc lực nhanh hơn tốc lực mà đôi mắt con có thể kiểm soát được, thì vật ấy bỗng trở nên như biến mất, như vô hình, con không còn thấy được nó nữa. Vậy phải chăng vật có rồi thành không? Nói hiện tượng này để con tạm phần nào hình dung Thượng Đế. Vì Thượng Đế ở trạng thái cực động và động đến một vận tốc kinh hồn, nên Ngài trở thành hư không vắng lặng, cực thanh, cực tịnh, còn gọi là chân như hay pháp thân đó con. Cho nên sắc bất vị không, không bất vị sắc, sắc tức thị không, không tức thị sắc là vậy. Có mà không, không mà có. Trong cái không nó có cái có, trong cái có nó có cái không. Vì vậy con đừng ngộ nhận rằng hư không là một khối trống rỗng, chẳng có thứ gì, chẳng có cảm giác gì, chẳng có trạng thái gì. Thế thì cái hư không chân như hay pháp thân đó có cái gì hay đẹp, có cái gì quyến rũ để đạt tới đó đâu. Các con lầm to rồi. Thực sự hư không hay chân như hay pháp thân là một khối sinh động mãnh liệt vô biên đến mức độ nó trở thành cực thanh tịnh, không không như vô cực nên vô cùng tận. Do vậy nó không rỗng tuếch mà bao gồm mọi thứ, mọi tính, mọi trạng thái từ trượt tới thanh, gồm cả địa ngục, trần gian, niết bàn, tam thiên, đại thiên, thế giới, hoa tạng, pháp giới, trùm khắp. Nó gồm mọi cảnh sắc sinh động, không thiếu một thứ gì. Có như vậy, pháp thân hay hư không hay chân như mới là một nguyên lý vô cùng, là chân lý tối thượng, là Thượng Đế đó con. Vì chân lý tối thượng gồm mọi trạng thái trượt, thanh, ác, thiện, tối, sáng, vân vân. Nếu hư không hay chân như hay pháp thân là chân lý tối thượng, thì pháp thân phải gồm hết những thứ đó chứ con. Cho nên nguyên lý vô cùng, tức chân lý tối thượng, cũng gọi là Thượng Đế, cũng gọi là hư không, cũng gọi là chân như, cũng gọi là pháp thân đó con. Thượng Đế cũng có tên là đấng hư không, đấng chân như hay đấng pháp thân. Thế nên ở ngôi của đấng hư không, đấng chân như, đấng pháp thân, cha hưởng vô cùng tận, cha nếm hết, hưởng hết, biết hết mọi cảm giác, mọi trạng thái, mọi cảnh sắc cùng một lúc. Và trạng thái động cực động mà tịnh cực tịnh này thật đẹp đẽ, thật tráng lệ, thật tuyệt diệu, thật kỳ ảo, vô lượng, vô biên, mà không một ngôn ngữ nào, không một bút mực nào nói lên hết được. Mọi diễn tả đều phải bất lược trước hư không, trước chân như, trước pháp thân. Và nếu hư không, chân như hay pháp thân mà diễn tả ra được, thì đó chẳng còn là chân lý không thể nghĩ bàn rồi. Những cái này thật cao siêu, các con ráng có một chút ý niệm về nó.
Vì thật ra chỉ khi các con về ngôi Cha chứng nghiệm được nó, con mới thật sự hiểu nó mà thôi đó các con. Thưa cha, cha hưởng vô cùng tận. Vậy cha có cảm giác đau khổ không hả cha? Phải có chứ con. Cha không thiếu một cảm giác gì. Cha vui vô cùng tận và cũng khổ vô cùng tận. Nhưng có điều cha hưởng cái vui và cái cảm giác khổ đó cha cũng hưởng luôn. Các con để ý cha dùng chữ hưởng khổ, cho nên khổ trở thành là một cảm giác, một trạng thái cần thiết để đóng góp vào cái lạc thú vô cùng tận của cha. Và nó cũng không thể thiếu cho sự sống còn của chân lý tối thượng vậy các con. Thưa cha, chúng con có nghe nói Ngọc Hoàng Thượng Đế ở ngôi thứ hai, còn vị nắm quyền chủ tể âm dương ở ngôi thứ nhất. Điều này có đúng không, xin cha cho chúng con rõ. Này con, nắm quyền chủ tể âm dương chính là cha ở ngôi thái cực đó thôi con. Cha có rất nhiều danh xưng, như Quyền Khung Cao Thượng Đế Đại Thiên Tôn hay Ngọc Hoàng Thượng Đế Vô Cực Đại Thiên Tôn cũng là cha. Bên Cao Đài giáo, cha còn tá danh Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát hay Phước Đức Tiên Ông Kim Viết Cao Đài nữa đó con. Cho nên nếu chúng con muốn tưởng cha, muốn niệm danh cha, chúng con có thể niệm Nam Mô Quyền Khung Cao Thượng Đế Đại Thiên Tôn hay Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế Vô Cực Đại Thiên Tôn đều được cả. Miễn rằng khi con niệm danh đó, ý con tưởng nhớ đến đấng tạo hóa muôn loài là được rồi. Thưa cha, trước đây chúng con có nghe nói niệm Lục Tự Di Đà là để mở 6 luân xa trong bản thể. Dù là người ngoại quốc học thiền theo phái Vô Vi, khi hành pháp cũng phải niệm theo tiếng Việt thì hiệu quả mới tốt. Điều này có đúng không thưa cha? Xin cha giảng rõ thêm cho chúng con hiểu. Này các con, A-di-đà Phật hay Vô Lượng Quang Phật là tên của một vị Phật sáng suốt vô lượng, tượng trưng cho sự sáng suốt của càn khôn hay phần trí tuệ của Thượng Đế. Trong chúng con cũng có A-di-đà Phật vậy, vì chúng con là những tiểu Thượng Đế mà. A-di-đà Phật là thể tính sáng suốt ở trong chúng con, mà chúng con đã để nó bị móc meo, bị rêu phong, phủ bám khi chúng con học trượt đấy. Cho nên khi chúng con chợt tỉnh giấc mê trầm đã vùi lấp bao lâu phần trí tuệ của mình và muốn đi lên đến chỗ sáng suốt, các con hãy mật niệm danh hiệu này, quán tưởng nó luôn luôn để đánh thức và phát triển dần dần sự sáng suốt trong chúng con. Vì quán tưởng luôn luôn đến A-di-đà Phật, tức là tưởng nhớ luôn luôn đến thể tính sáng suốt của con. Tưởng nhớ đến thể tính đó mãi thì tự nhiên nó sinh động lên, sẽ phát triển cho đến khi nó ngự trị trong con. Đó là một cách rất hay để con mau được sáng suốt. Cho nên lúc con mật niệm trong tâm danh hiệu này một cách sốt sắng, không bị chi phối lo ra, và nếu tâm con được vắng lặng, thì khi ấy 6 chữ này sẽ rung động trong con, phát ra luồng sóng điện chạy quanh 6 luân xa và phát quang tại mỗi luân xa đó. Con nào đã mở chút huệ nhãn, khi niệm Lục Tự Di Đà sẽ chứng nghiệm được hiện tượng này. Nhờ đó 6 luân xa trong bản thể sẽ được khai mở từ từ, phát triển dần dần để giúp con đạt được lục thông. Tuy nhiên cha thấy việc niệm Lục Tự Di Đà theo âm điệu Việt Nam có đôi khi trở ngại cho nhiều con người Âu Mỹ. Nếu những con này thấy có sự khó khăn trong cách niệm theo tiếng Việt Nam, nó có thể niệm theo phạn ngữ Nam Mô Amitabha. 6 chữ Nam Mô Amitabha này là phạn ngữ, có nghĩa là đầu cúi lại Đức Vô Lượng Quang Phật, được phiên âm ra tiếng Việt Nam thành Nam Mô A Di Đà Phật. Nếu các con niệm theo phạn ngữ thì 6 âm thanh Nam Mô Amitabha này còn tốt hơn 6 âm thanh tiếng Việt Nam nữa. Vì 6 âm thanh Nam Mô Amitabha bằng phạn ngữ phát ra gần giống với âm thanh chuyển động của càn khôn vũ trụ, và âm ba của nó rung lên gần ăn nhịp với âm ba chuyển động của càn khôn, giúp thêm sức mạnh cho luồng điển chuyển động tốt. Ở đây cha dùng chữ âm thanh có nghĩa là âm thanh điển, không thể nghe được bằng tai trần, chỉ nghe nó khi con mở được huệ nhĩ mà thôi. Các con nên nhớ, khi niệm bất cứ điều gì phải niệm trong tâm, niệm bằng tư tưởng, đừng niệm trong miệng khiến cho hao khí điển.
con nên ngậm miệng lại, co lưỡi, răng kề răng, bế kín khẩu. Động tác này sẽ giúp cho mạch nhâm mạch đốc nơi đó được giao nhau, và điển trong người con lúc ấy sẽ được chuyển động liên tục mà không bị thất thoát ra ngoài theo cửa khẩu do sự nối liền của hai mạch này. Nhờ vậy mà điển lực trong con được sung mãn hơn. Cho nên trong ngày nếu không có điều hữu ích hay cần thiết, các con nên tịnh bớt khẩu, dành tâm trí niệm Phật hoặc niệm Cha để tâm đỡ tán loạn, bế miệng lại càng nhiều càng tốt để đỡ mất điển. Con nên nhớ, lo nghĩ nhiều thì thần tán, nói nhiều thì khí hao, dục nhiều thì tinh mất. Muốn đi vào thiên đạo, lên đến chỗ sáng suốt an lạc, các con phải ráng giữ tam bủ, tinh khí thần, lo vun bồi nó luôn để khỏi bị suy điển lực, khiến tiêu mòn dần sự sáng suốt trong con đó con. Hãy khá nhớ điều quan trọng này nghe con. Thưa cha, chúng con niệm lục tự Di Đà để mở lục thông và được sáng suốt. Vậy xin cha cho biết việc niệm danh cha hiệu quả thế nào so với danh hiệu Đức A Di Đà? Chúng con thấy những danh khác nhau của cha không có số chữ nhất định như lục tự Di Đà. Vậy xin cha cho biết số chữ trong danh cha có ảnh hưởng gì trong việc niệm không hả cha? Này các con, những danh khác nhau của cha không có số chữ nhất định. Số chữ có khi dài khi ngắn. Điều đó để con thấy rằng cha vốn vô giới hạn, không trụ lại ở một giới hạn nào. Thế nên con niệm danh nào cũng được, vì số chữ không ảnh hưởng gì đến việc niệm danh cha cả. Con số nào cũng là cha hết đó con, miễn rằng tư tưởng con lúc đó biết nghĩ hợp nhất với đấng tạo hóa muôn loài. Cha thấy những con ở nước ngoài có khi băn khoăn thấy hồng danh cha theo việc ngữ khó niệm khó nhớ. Trường hợp này các con cứ việc niệm Thượng Đế đấng tạo hóa, dịch theo ngôn ngữ của các con đều được cả. Vì khi các con trụ tâm tưởng nhớ đến đấng tạo hóa muôn loài, tiểu hồn con sẽ rung động, linh quan con sáng lên, gửi tín hiệu liên lạc với đại hồn cha. Và nếu khi ấy con biết quán tưởng sự hợp nhất của con với đại hồn cha, thì điển quang của con sẽ hòa vào với khối đại linh quang của càn khôn. Nếu con biết hành điều này luôn luôn, và tâm tư con lúc nào cũng tưởng nhớ hợp nhất với Thượng Đế, tất nhiên tiểu hồn con sẽ mau được sáng suốt, sẽ tiến hóa nhanh đến chỗ hợp nhất với Thượng Đế, trở về với nguồn cội của mọi sự sống đó con. Còn việc con hỏi niệm danh cha hiệu quả như thế nào so với danh A-di-đà Phật, thì đây cha sẽ cho các con rõ. Khi con niệm lục tự Di Đà là lúc con đánh thức cái thể tính sáng suốt trong con bằng cách tưởng nhớ đến nó. Cái thể tính sáng suốt ấy nhờ đó mà phát triển cho đến lúc đạt được, khiến con nhìn thấy cội nguồn nhận diện nguyên lai bổn tánh và nhìn được bản chất Thượng Đế của con đó con. Còn con niệm danh cha có ý nghĩa gì ư? Con niệm danh cha tức là niệm chính danh của linh hồn con đó. Vì con chính thật là gì? Là một chiếc hồn, một tiểu linh quan của Thượng Đế xuống thế để đi học, để hiểu biết tất cả mọi bản chất của mình, rồi trở về ngôi vị cũ khi linh quan con đã thật sự đủ sáng để hòa vào đại khối linh quan. Cho nên khi con niệm danh cha, tức danh thật của con, thì chân thần con hay linh hồn con cũng vậy, lúc ấy sẽ thức tỉnh. Con niệm danh cha tức là con niệm danh con đảnh lễ con kích động nhắc nhở con bừng dậy sinh động, nắm lại quyền chủ nhân ông, điều khiển cái tiểu càn khôn của con đó con. Bấy lâu nay con để con hôn trầm trong mê muội, ngụp lặng trong tâm tối, con chẳng biết làm chủ, chẳng biết điều hành chỉ huy cái tiểu vũ trụ của con, khiến cho mọi trật tự bị đảo lộn, mọi tổ chức bị rối loạn, vì con quá yếu ớt, vì con mãi mơ màng trong tất cô miên, như đã quên đi chính mình. Thế nên khi niệm danh cha tức là lúc con tưởng nhớ đến con, lai gọi con thức dậy. Sự kiện này sẽ kích thích tiểu linh quan sinh động lại dần dần, bừng tỉnh khỏi cơn mê trầm để nắm lại quyền chủ nhân ông của nó. Nhờ đó tiểu hồn sẽ từ từ thức giác, biết nó là ai, từ đâu đến và sẽ phải về đâu. Nó sẽ biết nó hơn dần dần, để càng lúc càng thức giác vai trò lãnh đạo của nó trong cái tiểu càn khôn mà nó phải cai quản, để nó lo điều động tổ chức lại những trật tự đã bị hư hỏng vì sự mê ngủ của nó đó con. Cho nên niệm A-di-đà là đánh thức phần sáng suốt trong con, niệm danh Thượng Đế là đánh thức trực tiếp chính con vậy. Và khi con đã thức dậy sinh động lại, có nghĩa là thể tính sáng suốt trong con tự nhiên nó phải sinh động theo con đó thôi. Vì nó là một thành phần của con ngủ thì nó ngủ, con thức thì tự nhiên nó thức.
Do vậy, để con thấy rằng niệm danh Thượng Đế tức là đã niệm A-di-đà trong đó rồi. Khỏi có gì thắc mắc sợ niệm danh Cha bỏ niệm A-di-đà không mở được lục thông đâu. Mở luôn chứ con, vì khi chính con tỉnh dậy, phần sáng suốt trong con dĩ nhiên sẽ sinh động lại, phát triển dần các luân xa trong con, nhờ đó mà mở và phát triển luôn. Con ơi, Thượng Đế là càn khôn vũ trụ, niệm Thượng Đế là gồm cả càn khôn trong đó rồi. Mọi Phật, tiên, thần, thánh đều có trong đó, con chẳng sợ thiếu thứ gì. Các con khỏi phải lo, vừa niệm Thượng Đế, vừa niệm A-di-đà, vừa niệm Quán Âm vân vân. Nhiều đứa cha thấy, vừa niệm danh Cha, vừa niệm Di-đà, vừa niệm danh nhiều vị Phật khác. Các con nghĩ rằng, vì niệm nhiều như vậy chắc ăn hơn, nhiều vị sẽ phò trợ cho mình tốt hơn. Nghĩ vậy vì các con này chưa hiểu nguyên lý của trời đất, chưa hiểu nó là ai. Nó chưa biết bản chất Thượng Đế của nó chưa thấy được sự vĩ đại của nó đến ngần nào. Nó không biết rằng nó vốn dĩ là Chúa Tể cai quản cả càn khôn vũ trụ. Di Đà, Quán Âm, Đại Thế Chí vân vân thật sự đều có trong bản thể nó, là những thành phần của nó đều dưới quyền coi sóc quản trị của nó đó thôi. Vì nó không biết rằng A-di-đà là phần sáng suốt tức thể trí của nó, Quán Âm là tình yêu thương tức thể bi của nó, Đại Thế Chí là ý lực tức thể dũng của nó đó thôi. Cho nên dưới trần gian các con thờ tam thế Phật mà không hiểu ba vị Phật này tượng trưng cho ba thể tính bi, trí, dũng của Thượng Đế. Bên Thiên Chúa giáo cũng vậy, Chúa Ba Ngôi là gì hỡi con? Đức Chúa Cha chính là thể trí, Đức Chúa Con là ngôi tình yêu tức thể bi, Đức Chúa Thánh Thần là ý lực của Thượng Đế tức thể dũng vậy. Các con phần đông không hiểu chân lý nên chỉ cầu Chúa, niệm Phật, niệm Thượng Đế trong tinh thần ý lại vào sự cứu giúp, sự phò hộ, vì nghĩ rằng các vị Phật Chúa ấy ở đâu đâu ngoài con, chứ không hiểu rằng các vị này đều vừa có ở ngoài đại vũ trụ, vừa có cả trong bản thể của con nữa. Đấy là những thể tính của Thượng Đế mà cũng là của con, và Thượng Đế chính thật là con đó. Con chưa hiểu được điều này mà chỉ cầu hoặc niệm để được sự phò hộ, sự cứu rỗi. Đấy là con mê tín, là vọng cầu, là vọng niệm mà thôi. Đa số các con niệm Di Đà để xin Di Đà che chở, niệm Quán Âm để xin Quán Âm cứu nạn. Giờ đây biết niệm danh Thượng Đế thường là cũng xin Thượng Đế cứu độ con thoát qua tai ách vân vân. Ấy là những vọng cầu, vọng niệm, vọng tưởng. Vì con chưa hiểu con đó thôi. Vậy thế nào là chánh niệm hả con? Khi con niệm lục tự Di Đà, con phải hiểu rằng con đang lay động nhắc nhở đánh thức tính sáng suốt, khơi dậy ánh sáng trong con để con vượt lên sự tối tăm ngu muội. Đấy mới tưởng Di Đà ở đúng vị trí của Di Đà đó con. Khi con niệm Nam Mô Đại Bi Cứu Khổ Quán Thế Âm Bồ Tát, con phải hiểu rằng con đang đánh thức tính yêu thương tức thể bi trong con đó. Đánh thức nó tỉnh dậy, phát triển nó để tâm con mở rộng luôn luôn, hành thiện cứu khổ ban vui. Đấy là con biết tưởng Quán Âm đúng vị trí của Quán Âm đó con. Khi con niệm danh Thượng Đế, con phải hiểu con cũng đang niệm chính danh của con đó. Vì con vốn dĩ là Thượng Đế phân hồn ra thành tiểu linh quang xuống đây đi học. Con là chủ nhân, ông đang điều khiển cái tiểu thiên địa của con. Bản chất con y như bản chất của đấng tạo hóa muôn loài. Và khi đọc danh hiệu này, tâm thức con hãy hòa vào tâm thức của càn khôn, rung động cùng một nhịp với đại hồn vũ trụ. Đấy là con biết tưởng Thượng Đế như ý Thượng Đế muốn, và con cũng đã đặt con ở đúng vị trí của con đó. Niệm như vậy mới là biết niệm. Đấy là chánh niệm mà cũng là chánh kiến, chánh tính, chánh định, chánh tư duy của Phật giáo đó con. Và Cha cho chúng con rõ, khi con biết chánh niệm thì dù không cầu, không vọng sự phò hộ chở che cứu giúp, thì con lại được sự hỗ trợ giúp đỡ che chở hữu hiệu hơn, đắc lực hơn nữa. Tại sao vậy hả con? Lẽ dễ hiểu là vì kẻ vọng niệm phần trí tuệ chưa sáng bằng kẻ chánh niệm. Linh hồn nó yếu đuối và kém tiến hóa hơn, vì chỉ biết hướng tới tha lực mà không biết tự lực, chỉ thấy sức mạnh bên ngoài mà không thấy sức mạnh có sẵn trong chính nó để biết tận dụng sức mạnh đó. Cho nên khi con niệm để cầu được cứu giúp, điển của con không sáng bằng khi con biết chánh niệm. Vì nếu con biết chánh niệm, khi ấy điển trong bản thể con sẽ hòa cảm với khối điển quang sáng suốt của càn khôn. Khi con niệm Di Đà thì phần điển Di Đà trong con bật sáng chuyển động hòa với khối điển Di Đà, tức phần điển của càn khôn. Khi con niệm Quán Âm là phần điển Quán Âm của con sáng lên rung động hòa cảm với khối điển quang Quán Âm, tức phần điển bi của càn khôn. Khi con niệm danh Thượng Đế thì chân thần con rung động tiểu linh quang lóe sáng hòa với khối đại linh quang. Nhờ đó đứa biết chánh niệm sẽ tự bao quanh nó một khối lượng điển lành nhiều hơn đứa vọng niệm.
Khối điển tốt lành đó sẽ che chở hóa giải bớt cho nó điều khổ nạn do nghiệp lực khảo đảo nó. Và nếu khối điển lành bao quanh càng lớn chừng nào thì nó được hưởng sự che chở, sự hóa giải điều khổ nạn nhiều hơn chừng ấy, mặc dù nó không cầu không vọng sự giúp đỡ phò hộ như kẻ vọng niệm ngu muội. Ấy chính vì nó đã biết tự cứu, tự phò hộ, tự che chở, nhờ sáng suốt hiểu được và biết tận dụng sức mạnh của chính nó có sẵn đó con. Nhờ cái biết đó mà nó đã tự bảo vệ nó hữu hiệu, trong khi kẻ vọng niệm do ít sáng hơn nên không được hưởng bằng nó. Dĩ nhiên trong khi con vọng cầu sự phò hộ thì các phần điển những vị trong khối sáng suốt của càn khôn cũng sẽ ban rải chút điển sáng suốt xuống linh hồn con để phò hộ, cứu giúp và giải bớt khổ cho con, nhờ con biết tưởng đến. Song sự vọng niệm sẽ khiến con bị chậm trễ đà tiến bộ, vì tiểu hồn cứ có thói quen nương tựa ỷ lại vào tha lực, chờ đợi sự giúp sức, nên mãi còn yếu đuối, trí tuệ còn lâu mở, và do đó con phải tiến hóa trì trệ mà thôi. Tóm lại, khi con niệm Di Đà phải thấy mình là Di Đà, khi con niệm Quán Âm phải thấy mình là Quán Âm, khi con niệm danh Thượng Đế phải thấy chính mình là Thượng Đế và hợp nhất với đại hồn của vũ trụ nghe con. Con phải khá biết rõ điều này. Biết niệm như vậy, con vừa giúp con được tiến hóa nhanh, mau sáng suốt, vừa lại biết tự phò hộ con, bảo vệ con hữu hiệu hơn. Vì nếu sáng hơn, thanh hơn chừng nào, con sẽ hóa giải hữu hiệu hơn chừng ấy những điều khổ nạn từ nghiệp lực do quả trượt mà con đã gieo từ nhiều kiếp đó con. Cha vừa giảng cho chúng con hiểu thêm cách thức niệm. Còn việc niệm Thượng Đế con khỏi phải thắc mắc, con nào biết niệm thì càng hay. Nếu con băn khoăn hay chưa quen, chưa hiểu thì cứ tiếp tục niệm A-di-đà cũng được. Vì niệm A-di-đà là để mở sự sáng suốt. Lúc nào con đạt sự sáng suốt rồi thì tự nhiên con sẽ thấy được chủ nhân ông chính là Thượng Đế, là chân như là Pháp thân đó thôi con. Bạch cha, xin cha cho chúng con biết pháp môn vô vi quyền bí học mà chúng con đang hành có phải là tâm pháp không? Và xin cha giảng rõ thế nào là tâm pháp, thế nào là bí pháp hả cha? Này con, tâm pháp là pháp môn đi vào cái tâm, bỏ hữu vi hình tướng bên ngoài, trực tiến vào bên trong, hồi quang phản chiếu xoay lại mình, để thấy được cái nguyên lai bổn tánh của chính mình. Tóm lại, tâm pháp hay pháp thiền là pháp môn giúp con tìm hiểu con bằng cuộc nghiên cứu đi vào khoa học vô vi đó thôi. À, còn thế nào là bí pháp hả con? Bí pháp là pháp môn bí nhiệm không được phổ truyền ra quảng đại quần chúng, và khi truyền pháp các hành giả chỉ dùng lối khẩu tương truyền. Xưa nay tâm pháp thường thường là bí pháp và ít khi được phổ truyền, nên các con vẫn hay nghe nói đến những từ ngữ tâm pháp bí truyền hay mật pháp tâm truyền vân vân. Vì sao giữ bí truyền hả con? Vì ngày xưa vào học đạo, khi một vị thầy hay tổ muốn truyền tâm pháp cho đệ tử, thường thì vị ấy phải theo dõi học trò, xem trong số các đệ tử có đứa nào hạnh tốt, nghiệp trần nhẹ rồi và có tâm chí quyết cầu giải thoát, dứt bỏ trần ai, thì sẽ gọi đứa đó lại, dùng lối khẩu tương truyền để dạy riêng nó, trao cho nó cái bí pháp quý giá để cho nó tu luyện cầu giải thoát. Trước nay thường là vậy, còn cái pháp môn của phái vô vi quyền bí của chúng con đây cũng là tâm pháp đó, nhưng có điều nó không giữ bí truyền mà lại phổ truyền ra quần chúng, ai muốn hành cũng được. Đấy thuộc về tâm pháp phổ truyền. Các con muốn mau sáng, muốn huệ chống mở để tiến hóa nhanh, hầu thoát vòng tứ khổ, thoát đường ác đạo, thoát kiếp luân hồi, thì phải học thiền, phải hành tâm pháp siêng năng tinh tấn công phu mới được đó các con. Bạch cha, theo chúng con nghĩ, nếu tâm pháp có thể giúp con người mau sáng tiến hóa nhanh để tới nơi giải thoát, tại sao lại không phổ truyền để giúp quần chúng tu luyện mà lại giữ bí truyền hả cha? Đây có phải chăng là vì các vị thầy tổ còn hẹp hòi ích kỷ, chẳng khác gì mấy ông thầy thuốc giỏi, có thuốc hay lại chẳng muốn phổ truyền, chỉ giữ lại mật truyền cho con cháu hay cho những người mình ưa thích không hả cha? Này con, đây cha giải thích cho các con hiểu tại sao tâm pháp thường thường lại không phổ biến cho quần chúng hả con? Cũng có lý do chứ con. Vì tâm pháp là báu vật, nếu trao nhầm kẻ không xứng đáng hoặc không biết giữ gìn, chẳng khác nào vứt báu vật xuống sông xuống biển mà thôi. Nếu hành giả thọ tâm pháp mà nghiệp còn nặng, trần còn mê, tánh còn nặng trược, tâm chưa muốn dứt bỏ, ý chưa quyết cầu giải thoát, thì nhận được pháp bảo phỏng có ích gì hả con? Chỉ khiến pháp hư hoại đi thôi đó con. Vả chăng luyện thiền mà nghiệp lực còn nặng thì phải chịu khảo đảo khó ngồi yên, tâm còn luyến trần, tánh còn nặng trược thì cứ bị thất tình lục dục phá phách luôn,
khó mà định được tâm ý. Dẫu có thọ tâm pháp rồi cũng bê trễ giải đãi công phu, có lúc sợ vứt pháp nửa chừng đó thôi. Lại còn việc này nữa, các con nên biết, có nhiều pháp môn luyện đạo đòi hỏi hành giả phải có căn bản đức hạnh, có trình độ thanh nhẹ, khả dĩ làm nền tảng tu luyện. Và việc luyện đạo còn phải được sự theo dõi kiểm soát thường xuyên của các vị thầy tổ, các chân sư đã truyền pháp cho hành giả nữa. Cẩn thận vậy là để đề phòng mọi nguy hiểm có thể xảy ra cho người luyện đạo. Vì có nhiều pháp môn đòi hỏi phải theo dõi kiểm soát chặt chẽ sự vận chuyển của luồng hỏa hậu trong bản thể để khai những bí quyệt mở quyền năng cho hành giả. Do đó, nếu người luyện đạo thọ những pháp này mà chưa được thanh nhẹ, tâm tánh còn trượt nhiều hoặc có khi hành pháp sai, vận chuyển sai luồng hỏa hậu, sự kiện này có thể khiến nguy hiểm đến tánh mạng hoặc điên loạn, hoặc hư hoại cả bản thể người luyện đạo đó con. Đấy là một số lý do trong những lý do khiến cho tâm pháp thường là bí truyền vậy. Còn vì sao pháp môn vô vi huyền bí lại được phổ truyền, các con có biết không? Thứ nhất, vì cách hành không quá khó nhọc và việc vận điển tương đối ít nguy hiểm cho hành giả, nên có thể phổ biến trong quần chúng được. Kế đó, việc cho phổ truyền cũng là do thiên ý mà thôi. Vì sao vậy các con? Vì nguồn này là nguồn chót, kiếp này là mạt kiếp. Đây là kỷ nguyên điêu tàn cùng khổ, để thanh lọc và tuyển chọn những phần hồn có trình độ vào thượng nguồn tái tạo, tức nguồn thánh đức đó con. Vì là giai đoạn nhân loại phải chịu nhồi quả khảo thí, chịu đủ mọi cảnh khổ dưới trần gian, nên hồng ân Thượng Đế cũng ban rải xuống để cứu vớt thêm số con cái của Ngài. Cho nên đây cũng được xem là kỳ đại xá của thiên địa. Con nào ráng tu phát hùng tâm, gắng sức phấn đấu để quyết chí trở về với Ngài, thì dù nghiệp nặng căn thấp, Thượng Đế cũng sẽ ráng tận độ và cứu rỗi đó con. Vì vậy Ngài cho đủ mọi phương tiện, mọi điều kiện, mọi cơ hội mà không còn giới hạn như trước nữa, đem tâm pháp dạy cả hạng thấp căn thiểu trí, còn vướng nặng nghiệp quả. Như vậy để các con Ngài dâu ở trình độ nào, căn sáng hay tối, nghiệp nặng hay nhẹ, đều có duyên mai được trở về, nếu quyết lòng chịu tu tiến, chịu lo đi trong giai đoạn chót này đó con. Rồi đây, nhiều pháp môn tinh luyện mà cách hành không quá phức tạp, để có thể phổ biến trong quần chúng, sẽ được Thượng Đế chuyển cho đem ra quảng bá, hầu giúp dân ở giai đoạn cuối này. Có đủ mọi hiệu xe, đủ mọi kiểu bè, ai thích thứ nào thì nương thứ đó mà về với Thượng Đế. Pháp môn vô vi huyền bí mà chúng con đang hành đây là một loại xe rất tốt để đưa chúng con về tới nơi giải thoát. Bên Cao Đài Giáo về mặt vô vi cũng có pháp môn tinh luyện, song từ trước tới nay pháp môn tu vô vi của Cao Đài phổ biến rất giới hạn theo lối khẩu khẩu tương truyền, nhưng rồi có lúc sẽ phải phổ truyền sâu rộng trong quần chúng thôi. Gần đây cha có dán cơ bút vài nơi và bắt đầu cho lệnh truyền ra dần dần pháp môn tinh luyện này rồi đó các con. Bạch cha, cha có dạy muốn đi nhanh tới chỗ giải thoát phải hành tâm pháp. Vậy những người không biết thiền, không hành tâm pháp nhưng lại ăn ngay ở lành, làm việc phước thiện, những người ấy có được giải thoát chăng hả cha? Này con, ở đây phải đặt vấn đề ăn ngay ở lành, hành thiện tích phước với mục tiêu nào? Hành thiện để cầu phước hay để cầu giải thoát, hay làm lành chỉ vì muốn cứu khổ ban vui? Phải xem mục tiêu mới nói được đó con. Con hãy lắng nghe, cha sẽ trình bày từng vấn đề cho con rõ. Con nào suốt đời làm lành để cầu phước, tức là nó đã tự tạo nghiệp lành kéo nó luân hồi trở lại để hưởng những phước mà nó đã gieo. Hành thiện với tinh thần này cũng chỉ là tự trói buộc con trong vòng luân hồi chuyển kiếp, mãi mãi trầm luân trong tứ khổ mà thôi. Vì khi luân hồi trở lại để hưởng phước báo, chắc gì con lại không gieo duyên nghiệp mới để chuyển kiếp lai sinh hở con? Con nào suốt đời hành thiện để cầu giải thoát, tinh thần này tốt hơn, phần hồn này có tiến bộ hơn. Nhưng nếu nó tích phước nhiều mà phần trí tuệ chưa đủ sáng, thì nó cũng phải chuyển kiếp trở lại để tu hành tiến hóa, mở trí cho đến khi đủ minh để giải thoát đó con. Tuy nhiên, nhờ đã gieo nhiều phước đức kiếp trước, kiếp này nghiệp dữ sẽ đỡ khảo đảo nó sẽ gặp nhiều duyên phước trên đường tu hành để hỗ trợ nó mau tiến hóa hơn. Còn trường hợp con nào làm lành với tinh thần phục vụ muốn cứu khổ ban vui, ấy là linh hồn này đã có trình độ tiến hóa cao. Hành thiện với tinh thần này sẽ giúp con mau mở trí, vì khi con hành động mà không cầu không vọng, chỉ thuần khiết vì từ bi, thì những luồng sống tư tưởng trong con lúc ấy rung động thật sáng đẹp. Nhờ đó mà con phát triển Bồ Đề tâm, mở trí bát nhã. Hành thiện mà tâm thanh tịnh, không cầu không vọng, thi hành lục độ vạn hạnh hay tam công tứ lượng, chỉ vì muốn cứu khổ ban vui, ấy là hạnh Bồ Tát.
Hành thiện với tinh thần đó mới giúp cho trí con mau tiến hóa tới chỗ sáng suốt thanh tịnh giải thoát hoàn toàn được mà thôi đó con. Hành thiện với tinh thần đó mới giúp cho trí con mau tiến hóa tới chỗ sáng suốt thanh tịnh giải thoát hoàn toàn được mà thôi đó con. Các con phải khá hiểu rằng tam công tứ lượng hay lục độ vạn hạnh bao hàm cả phước huệ song tu. Cho nên cha cho các con rõ, muốn đi thật nhanh, muốn được đắc quả ngay trong một kiếp, con không thể chỉ hành thiện hoặc chỉ hành tâm pháp riêng rẽ, mà con phải phước huệ song tu mới được. Nhất là giai đoạn cuối hạ nguyên này, các con phải lo chạy nước rút để kịp kỳ dự đại hội Long Hoa lần 3. Vì thế con phải ráng cố gắng thi hành phước huệ song tu thì mới mong kịp ngày giờ. Vả chăng người thật tâm muốn cầu đạo vô thượng, muốn thoát vòng luân hồi tứ khổ thì quyết định phải phước huệ song tu mà thôi. Và nếu chỉ được một trong hai thì linh hồn khi bỏ xác phải chuyển kiếp lại thế gian để vun bồi phần thiếu sót kia đó con. Thật vậy, nếu con được phước mà thiếu huệ thì linh hồn con phải trở lại thế gian để trao dồi phần sáng suốt mà con chưa đạt được. Còn nếu con được huệ mà thiếu phước thì linh hồn con chưa được quả, do đó phải đáo lại thế gian, lãnh sứ mạng đem cái sáng suốt mạng mới được trở về hưởng cảnh thanh tịnh niết bàn đó con. Nhưng chúng sinh còn đắm chìm trong đau khổ tối tăm và đang cơn khảo thí, dù cho có đắc quả siêu thoát cũng chưa có thể trở về hưởng cảnh niết bàn được đâu các con. Vì thế có lần trong các con có đứa muốn bỏ xác tịch diệt, linh quang về đến niết bàn bị điển quang cha đẩy trở xuống nên không bỏ xác được. Việc này khiến có lần đa số chúng con đã chứng kiến hiện tượng nó sắp bỏ xác, rồi sau đó phải trở lại trần gian với chúng con đấy. Cho tới khi nó gặp được cha dưới trần qua đức kim thân, nó cũng xin được bỏ xác trở về. Nhưng cha đã cho nó rõ sứ mạng nó chưa tròn, và chăng linh tử nó dù đã về tới Phật giới sáng suốt thanh tịnh, nhưng cơ thánh đức chưa tới, chúng sinh còn ngu muội đau khổ, còn cần tới sự dìu dắt tâm linh của nó, thì nó chưa có thể an hưởng niết bàn, mà phải thi hành hạnh Bồ Tát chịu cực chịu khổ, đi ta bà rong ruổi dưới cõi trần để độ chúng sinh cho tới khi công viên quả mãn mới thôi. Việc này cha nói đây các con có thể hỏi lại nó để rõ hơn. Nói điều này với các con để các con hiểu thêm sự quan trọng của phần công quả cũng như công phu vậy. Cho nên các con phải săn sóc cả hai phần phước và huệ. Tu huệ là siêng năng tinh tấn công phu hành pháp tinh luyện để khai thiên môn, mở lối cho tiểu hồn phăng đường về quê xưa cảnh cũ. Còn tu phước là vun bồi công quả, phóng sanh bố thí ban vui cứu khổ cho chúng sinh. Nói tóm lại là phải thi hành đầy đủ tam công tứ lượng, tức lục độ vạn hạnh đó các con. Mà các con phải ráng nhớ hành công quả với tâm muốn cứu khổ ban vui, các con sẽ mau sáng hơn và tiến hóa nhanh hơn nghe các con. Thưa cha, chúng con có nghe nói muốn tu giải thoát sinh tử luân hồi thì chỉ nên chú trọng vào phần công phu thôi, không nên lo việc công quả làm việc xã hội giúp đời làm gì, vì đây là hạnh nhân thiên sẽ tái luân để hưởng phước trời người. Nếu mình lo công quả làm việc phước thiện xã hội thì tâm sẽ vọng động, nên phần hồn phải tái luân kẹt lại cõi nhân thiên không giải thoát sinh tử được. Và con có nghe nói các vị giáo chủ, giáo lãnh, những chức vị lãnh đạo tinh thần của các tôn giáo đều là vai trò đang hưởng phước nhân thiên cả. Có phải vậy không cha? Xin cha giảng cho chúng con rõ. Này các con, câu hỏi này đã có lần cha trả lời với một số bạn đạo ở ngoài Bà Rịa rồi. Sự thật, việc này cũng có phần đúng nhưng cũng có phần sai. Đúng ở chỗ tất cả những việc ở cõi trần, từ chính trị, văn hóa, kinh tế, xã hội, tôn giáo vân vân, nói chung là những tiến triển văn minh về vật chất cũng như tinh thần của nhân loại dưới cõi hồng trần đều thuộc về sự điều hành vận chuyển của khối nhân thiên. Các vai trò giáo chủ, giáo lãnh hay là lãnh đạo tinh thần của các tôn giáo đều là vai trò thuộc giới nhân thiên cả. Vì giúp trần lo cho trần gian là công việc hay là hạnh của nhân thiên thừa đó. Nếu con nào xuất hồn lên được cảnh giới này, có cơ hội tiếp xúc với các vị Đại Bồ Tát trong quần tiên hội, các con sẽ thấy những vị Bồ Tát đang thi hành hạnh nhân thiên, làm việc rộn rịp ngày đêm, lo cho sự tiến hóa dưới cõi hồng trần đến thế nào. Rồi các con sẽ rõ hơn những gì cha vừa nói đó các con. Duy còn có điều sai là khi cho rằng những đứa con nào muốn tu siêu thoát mà lo làm công quả, lo việc xã hội giúp đời thì phần hồn phải bị kẹt lại ở cõi nhân thiên, không lên được Phật giới. Điều này sai đó con.
Vì thật sự kẹt lại cõi này hay không là tùy tâm các con, tùy ở tâm thức, ở trình độ trí tuệ của các con đó thôi. Nếu con làm việc giúp đời, đóng vai trò nhân thiên mà tâm con bị trói buộc vào vai trò đó, ham thích vai trò đó, chẳng hạn làm giáo chủ mà ham thích vai trò giáo chủ, thì tâm thức con phải bị kẹt lại cõi nhân thiên. Phần trí tuệ chỉ tiến hóa đến đó và hồn con không thể lên đến cõi siêu thoát được đâu. Nhưng nếu con làm việc giúp đời, đóng vai của nhân thiên mà chỉ vì lòng từ bi, muốn cứu khổ ban vui, muốn cứu độ chúng sinh thoát vòng trầm luân mê muội, muốn hỗ trợ chúng sinh tiến hóa mà tâm con chẳng hề vọng động, chẳng bị trói buộc vào vai trò đó, ấy là tâm của Bồ Tát, của Phật. Đó là hạnh của Bồ Tát, hạnh Phật. Ấy là phần trí tuệ đã tiến hóa khỏi giới nhân thiên, và do đó linh hồn con vẫn đến được cõi giải thoát như thường chứ con. Này con, hãy nhìn gương Thích Ca chẳng hạn, nó là Phật mà đóng vai nhân thiên đó, là giáo chủ một tôn giáo lo việc cứu độ chúng sinh đó con. Nhưng linh quan của nó có vì thế mà bị kẹt lại cõi nhân thiên đâu. Vai trò giáo chủ với nó chỉ là một thứ áo mão cần thiết phải phát lên để cứu độ chúng sinh thôi. Mặc áo giáo chủ vì lòng từ bi, vì yêu thương chúng sinh, chứ không phải vì thích áo giáo chủ đâu. Ấy là hiện tướng nhân thiên mà làm hạnh của Phật, thế nên phát vai nhân thiên mà vẫn là Phật như thường đó con. Vả chăng nếu trước một việc cần thiết phải cứu khổ chúng sinh, phải lo hỗ trợ cho cơ tiến hóa, mà còn câu nệ vai trò sợ làm việc đó, đóng vai đó không có lợi cho mình, để việc đó cho người khác làm, đấy cũng là còn mê chấp, chưa đúng mức bi dũng, và trình độ bi dũng do vậy cũng kẹt lại đó, không phát triển hơn được đâu con. Mà bi dũng không phát triển được thì trí con cũng không mở hơn được. Và rồi thử hỏi công việc giúp trần gian tiến hóa thực mênh mông không kể xiết. Cơ tiến hóa của cha thực bao la vạn đại, còn biết bao nhiêu việc phải làm để cứu độ các linh hồn còn đắm chìm trong mê muội, trì trệ trên con đường tiến hóa của nó. Vậy phải có chiến sĩ để làm việc chứ con. Nhưng rồi cha biết phải nhờ ai đây, nếu những đứa có trình độ sáng hoặc có điều kiện, có phương tiện tốt lại từ chối vai trò giúp đời, đóng góp vào việc hỗ trợ tiến hóa cho quần sinh hả con? Những đứa không tu cha đã không cậy nhờ gì được ở phần cứu khổ, chỉ trông cậy vào những đứa con biết tu, biết hướng thượng và có chút tâm hồn để tiếp một tay cứu khổ trần gian. Nhưng rồi nếu những đứa con này lại ích kỷ, chỉ biết lo tu hầu được trở về chỗ sáng hưởng an lạc một mình, để lại gánh trần gian với ức triệu sinh linh mê muội này cho những ai muốn gánh nó thì gánh. Ai gánh bây giờ hả con? Nếu không phải là những con biết tu, biết thức giác, biết quay về nẻo thiện, lo tìm chỗ sáng hả con? Nhưng rồi nó phải hiểu cho được chân lý này. Lo cho người tức là lo cho ta, và giúp người tiến hóa tức là giúp cho ta tiến hóa đó thôi. Đó là hạnh cao cả của những đứa đã giác ngộ thực sự, nên thấy rõ sứ mạng và nhiệm vụ duy nhất nó phải làm là phát nguyện dấn thân vào ra ba cõi sáu đường, cứu khổ độ sinh không biết nhàm chán. Nhờ đó chúng nó mới tiến dần dần đến quả vị Bồ Tát, Đại Bồ Tát và Phật quả. Và cho dù đã thành Phật rồi cũng vẫn không bỏ hạnh Bồ Tát đó các con. Vì sao vậy? Vì các con phải hiểu, tu là hành trình để học bi trí dũng, phát triển bi trí dũng cho đến vô cùng tận. Cho nên làm công quả giúp đời, cứu khổ trần gian với tất cả khả năng của con, ấy là một trong những cách phát triển bi trí dũng đó các con. Song cha thấy rằng sở dĩ các con được khuyên chỉ nên lo hành công phu thôi và không nên lo công quả. Có thể vì sợ tâm thức các con yếu đuối, có thể bị mê muội rồi vọng động chấp vào các vai trò hành thiện giúp đời, khiến phần trí tuệ không tiến hóa lên đến chỗ cao siêu được đó thôi. Nhưng con hãy xem gương của một trong những huynh đệ có trình độ tu chứng mà các con đã được biết. Phần trí tuệ đã tới Phật giới, nhưng nó cũng đang thi hành hạnh nhân thiên đó con. Nó cũng đang thực thi công quả, tận dụng trí tuệ để tế độ quần sinh. Nó luôn luôn ban rải sự hiểu biết, ban rải khối thanh điển của nó để cứu khổ muôn người. Và rồi cũng xông pha làm việc xã hội bằng cách trị bệnh giúp đời đó con. Và rồi con hãy nhìn lại quãng đời tu hành của nó. Từ khi nó bắt đầu phát huệ là đã tận dụng sự hiểu biết của mình để hỗ trợ cho kẻ khác tiến hóa. Mặt hữu hình thì lo giảng pháp quý người tu, mặt vô hình thì xuất điển đi giúp bạn đạo hành pháp, hay đi tế độ vong nhân, lo hỗ trợ tiến hóa cho các linh hồn ở những cảnh thấp của cõi trung giới. Đấy là nó lo lập công bồi đức, vun bồi âm chất để hỗ trợ con đường tu tiến của nó. Nhờ vậy nó mới được mau sáng, tiến hóa thật nhanh, và đến nay điển quang của nó mới tới được Phật giới nhanh như vậy đó chứ con. Đấy con xem, ngoài phần công phu, nó đâu có thờ ơ phần công quả chút nào đâu. Đã chẳng những nó chăm lo công phu, vun bồi công quả, rồi còn chăm sóc công trình luôn nữa đó con.
tam công nghe con. Con có biết công trình là gì không? Là trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, tức là việc lập hạnh đó con. Con thấy rõ, khi nó bắt đầu tu đã chuyên chú vào việc lập hạnh rồi. Trường trai giữ giới rất nghiêm nhặt, dứt bỏ tâm trần, khiêm tốn, nhẫn nhục, ngày đêm tinh tấn công phu, không dám bê trễ chút nào. Cho nên vậy để các con thấy rằng, muốn đi nhanh, muốn mau sáng phải gắn hành tam công cho đầy đủ rốt ráo, không được giải đãi thiếu sót phần nào cả. Hành tam công cũng để phát triển bi trí dũng đó thôi. Các con có biết việc phát triển bi trí dũng được thực hiện như thế nào không hả các con? Các con hãy nghe cho kỹ. Công quả là bố thí, phóng sanh, ban vui cứu khổ. Đó là phương tiện để phát triển đức bi đó các con. Công phu là thực hành thiền định. Đó là phương tiện để phát triển đức trí đó các con. Và công trình là trì giới, tinh tấn, nhẫn nhục. Đó là phương tiện để phát triển đức dũng đó các con. Vì việc lập hạnh tức là công trình mà thiếu dũng thì ắt không làm được. Nên việc lập hạnh cũng là cách trao dồi chữ dũng đó thôi. Nói tóm lại, muốn phát triển ba đức bi trí dũng thì phải thi hành cho được tam công, tức là công phu, công quả, công trình, và tứ lượng, tức là từ bi hỷ xả. Tam công còn gọi một tên khác là lục độ, tức là bố thí, trì giới, tinh tấn, nhẫn nhục, thiền định và trí tuệ. Tứ lượng còn được gọi một tên khác là vạn hạnh. Tất cả những công đức mà các con làm để ban vui cứu khổ cho chúng sinh, đó là từ bi hỷ xả hay là vạn hạnh đó các con. Tuy nhiên, cha thấy đa số các con tu phái vô vi vì chưa hiểu nên thường đặt nặng phần công phu, coi khinh phần công quả, nghĩ rằng muốn mau sáng chỉ cần lo công phu để mở huệ, mở trí. Nhưng các con ơi, các con phải biết rằng muốn mở trí phải học bi. Bi nhiều hơn, dũng nhiều hơn thì trí con mới được sáng hơn đó các con. Bi càng lớn, dũng càng nhiều thì trí càng mở. Bi con nhỏ hẹp, dũng con yếu hèn thì trí con không thể mở lên cao được đâu các con. Nên nhớ rằng khi con biết thương nhiều hơn, con mới được sáng hơn. Nếu tâm con nhỏ hẹp, thiếu từ ái, điển của con chỉ là đà ở dưới các cõi thấp mà không lên cao được. Do đó muốn về tới cõi Phật thì con phải học mở tâm ra, yêu thương chúng sinh, lo cứu khổ chúng sinh. Vì tâm Phật là tâm yêu chúng sinh, yêu vạn vật muôn loài. Nhờ tâm đó Phật mới chói sáng trí tuệ và về được cõi giải thoát đó con. Nhưng rồi cha nói ngược lại, mục đích việc công phu của con là để mở trí. Nhưng có trí cũng chỉ để thức giác biết thương hơn, tức là đức bi đó các con. Biết thương hơn để xông lướt, dùng ý chí phấn đấu với phàm ngã, để chịu khó chịu cực, lo cứu khổ chúng sinh, tức là đức dũng đó các con. Nói tóm lại, có phải chăng các con thấy rằng nếu con có trí thì tức sẽ có bi và dũng, nếu con có dũng thì tức sẽ có bi và trí, và nếu con có bi tức sẽ có trí và dũng hay không hả các con? Những đức tính này tương quan chặt chẽ với nhau và con sẽ phải lo phát triển nó luôn luôn trên con đường phản bổn quy nguyên bằng cách hành tam công tứ lượng hay lục độ vạn hạnh cho rốt ráo đó nghe con. Các con muốn mau hồi nguyên thì hãy khá hiểu rõ điều này và quyết chí thi hành cho kỳ được nghe các con. Thưa cha, nhờ cha dạy để con tiếp thu. Cha bảo con phải thương, nhưng con muốn thương mà tâm nó không thương, nó không tự động thương. Con phải làm sao hả cha? Này con bảo rằng con muốn thương mà nó không chịu thương. Con biết vì sao không? Vì phần hồn chủ nhân ông muốn thương nhưng lục căn nó lại chưa biết thương. Mà phần hồn vì yếu đuối để lục căn nó lấn lướt rồi nghe theo lục căn luôn. Cho nên khi con tức chủ nhân ông muốn thương mà lục căn không chịu thương là bởi nó chưa biết thương đó con. Nó chưa biết thương thì con phải dạy cho nó học thương, tập cho nó thương. Dạy bằng cách nào hả con? Con dạy không những chỉ bằng cách công phu tinh luyện để giúp lục căn sáng hơn, biết hơn, mà phải bằng cách làm công quả nữa đó các con. Vì công quả là cơ hội để phần hồn bắt lục căn học thực hành tình thương một cách cụ thể. Nếu nó không chịu hành động theo ý muốn của phần hồn vì chưa biết thương, thì phần hồn phải dùng ý chí cương quyết để bắt nó nghe lời trước một công tác tình thương và phụng sự, đòi hỏi sự cố gắng của nó. Nhờ những bài học thực hành đó, dần dần lục căn tiêm nhiễm những thói quen tốt lành, và rồi tự động sẽ biết thương hơn. Nhờ biết thương hơn nên lục căn được sáng hơn đó con. Đấy, phải chăng cũng là một cách quá độ lục căn trong bản thể, giúp nó sáng hơn bằng cách thực thi công quả hay không? Và phải chăng làm công quả cũng là dịp con yêu thương chúng sinh trong bản thể của con hay không?
Như vậy, các con có thấy rằng giúp lục căn sáng suốt hơn không phải chỉ bằng phép công phu mà bằng cả công quả nữa, phải không con? Con nên nhớ, làm công quả là học bi bằng cách thực hành đó con. Học bi mà không thực hành thì không thể thuộc chữ bi, mà chữ bi không thuộc thì trí không mở đâu con. Do vậy, làm sao con tiến lên cao được? Mà không tiến lên cao, làm sao con cứu độ được chúng sinh trong bản thể con hả con? Thưa cha, nhưng con không có cơ duyên làm công quả, con thiếu phương tiện để làm phước. Như vậy con phải làm sao hả cha? Này con, việc con nói không có cơ duyên ư? Con hãy nghe đây. Khi con thương thật sự thì tự động con sẽ thấy có cơ hội để con làm, để con phục vụ đó thôi. Con nên tìm cơ hội để làm, chứ đừng để cơ hội tìm đến con. Con muốn đi mau, muốn sáng nhanh, mà con không chịu dọn gai góc, thì con đi tự nhiên con bị trì kéo thôi. Vì nghiệp trần còn nặng thì làm sao con đi dễ dàng khỏi bị khảo đảo, khỏi bị trì trệ chậm trễ hả con? Do vậy con phải lo hóa giải nghiệp lực bớt đi bằng cách trả nợ trần, phục vụ quần sinh, lập công bồi đức để vun bồi âm chất, dụng phước trừ nghiệp. Có như vậy nợ trần mới nhẹ dần, nghiệp chướng tiêu bớt, con đi mới dễ. Nghiệp nặng, thiếu phước đức, con muốn tu tiến đi lên cũng phải chịu nhiều khảo đảo đắng cay, khó đi nhanh được. Còn con nói thiếu phương tiện để làm phước ư? Cha cho con rõ, phải quan niệm công quả một cách rộng rãi phóng khoáng hơn. Không phải chỉ bố thí vật chất tiền bạc cho người nghèo khổ mới là công quả đâu. Phải hiểu công quả bao la hơn là bố thí cả vật chất lẫn tinh thần, là cứu khổ ban vui, là phụng sự cho chúng sinh tiến hóa đó các con. Nếu các con có trình độ hiểu biết hơn, các con sẽ thấy hay nhất là bố thí thanh điển. Vì thanh điển sẽ giúp chúng sinh bớt nặng nề, bớt ngu muội, bớt đau khổ hơn. Hằng ngày các con có thể ban rải những tư tưởng tốt lành thánh thiện ra trong không gian để giúp những kẻ yếu đuối tối tăm ác trượt được vươn lên. Đấy cũng là cách bố thí rất hay và là công quả đó con. Cách bố thí này nếu con thực hành luôn luôn trong ngày, con sẽ giữ được con thanh hơn. Đấy là con đã đem điển của mình vượt qua lớp trượt khí dày đặc để lên được tầng thanh điển của càn khôn. Nhờ vậy con được nhẹ nhàng, sáng suốt, phát triển nhanh phần trí tuệ hơn đó các con. Bạch cha, chúng con thấy trong các đàn cơ hay nói tới tam công tứ lượng. Cha đã giảng cho chúng con hiểu tam công rồi, nhưng tứ lượng là gì hả cha? Này con, tứ lượng đây là tứ vô lượng tâm, là bốn hạnh cần thiết của người tu, tức là từ bi hỷ xả. Bốn hạnh này gom lại một hạnh là thương đó con. Con hiểu chữ thương cho đơn giản, vì có thương con mới có từ bi hỷ xả được đó con. Tóm lại bốn đức này gom lại một chữ bi, và chữ bi của con phát triển chừng nào thì tứ vô lượng tâm phát triển đến chừng đó. Nói một cách khác, nếu con hành tròn tam công thì tự nhiên con sẽ có tứ lượng trong đó rồi. Con có hiểu điều này không hả con? Thưa cha, dạo này vì thời cuộc, vì hoàn cảnh khó khăn, chúng con rất dễ động loạn, khó công phu, hành pháp thấy nặng nề, lười mỏi, có khuynh hướng bê trễ. Ngoài ra chúng con thấy dễ bực dọc, sân si, cáu kỉnh. Chúng con biết là lục căn đang trèo lên, nhưng không biết làm sao trị nó. Xin cha dạy cho chúng con trị bằng cách nào hả cha? Này các con có biết vì sao có hiện tượng gặp những khó khăn đó không? Vì hiện tại tầng trượt khí rất dày đặc đang bao phủ trần gian. Con nào mở được huệ nhãn sẽ thấy trượt khí vươn lên ngất trời. Trượt khí khiến chúng con nặng nề, loạn động, tối tâm, điên đảo. Và tất cả chúng con đều phải bị ô nhiễm, không nhiều thì ít, khó tránh khỏi. Do vậy con nào chưa trụ được tâm, ý chí chưa vững, thì màn này phải đảo điên vì trượt khí. Bị trượt khí xung quanh tấn công, xâm lấn mà chủ nhân ông thiếu ý chí, không chủ động được, thì tự nhiên lục căn trèo lên khảo đảo, khiến chúng con sanh ra dễ bực dọc, cáu kỉnh, sân si, buồn chán, đau khổ, rồi làm điều sấy quấy đó thôi. Dạo này các con ngồi công phu thường thấy nặng nề, nếu thiếu ý chí thì sẽ giải đãi, lười mỏi, hành lấy lệ. Hành pháp như vậy khó nhận được thanh điển rút đi lên. Khi bản thể chúng con không được bao nhiêu phần thanh, thì chúng con phải thấy nặng nề, buồn chán, đau khổ, hoang mang, loạn động, bị lục căn làm chủ, và rồi có thể làm điều sai quấy để kéo phiền phức khổ nạn đến khảo đảo. Thế nên cha khuyên các con ráng siêng hành pháp luân cho nhiều trong ngày,
càng nhiều càng tốt để giải bớt trượt khí ô nhiễm. Vì khi con làm pháp luân vận hơi thở là lúc con đem phần dương trong không khí vào dương hóa bản thể con, để con được nhẹ được sáng. Dạo này trượt khí nặng nề, mỗi khi vận hơi thở con không đem được bao nhiêu dương khí vô đâu, cho nên các con phải ráng siêng hành pháp luân thật nhiều, mới mong giải bớt phần âm khí trong các con, để các con bớt khổ. Thêm vào đó, để các con làm chủ mình hơn và phấn đấu trị lục căn, các con hãy thử làm cách sau đây. Khi vừa thấy tâm ý mình xao xuyến vọng động, buồn chán, âu lo hay cáu kỉnh, bực dọc, thắc mắc, tức giận người nọ kẻ kia, bất cứ lúc nào trong ngày, các con hãy tức khắc cắt đứt ý tưởng đang gây loạn động, hít hơi vào chậm và sâu, thở ra cho thật hết. Làm như vậy cho đến khi con chủ động lại hơn. Đang khi con hít hơi, con co lưỡi răng kề răng, niệm Phật hay niệm tên Cha, tưởng nơi trung tim của bộ đầu, vừa niệm Thượng Đế, vừa tưởng mình hợp nhất với Thượng Đế. Mình là Thượng Đế đang cai quản cái bản thể này. Rồi ở ngôi vị Thượng Đế, con bắt đầu nghĩ chúc phúc cho tất cả chúng sinh trong bản thể con, chúc phúc cho lục căn, vì chúng đang chịu nặng nề tối tăm đau khổ, nên mới nổi loạn giấy động do thiếu phần thanh, phần sáng đó con. Con nghĩ con ban hồng ân cho nó, ban sự sáng suốt cho nó, rồi luôn luôn bằng tư tưởng con khuyên dạy nó tu, khuyên nó phải tiến hóa, giáo dục nó nghe theo ý chí sáng suốt của chủ nhân ông, để được mau thoát vòng trầm luân đau khổ. Con nói chuyện với nó bằng tư tưởng như người cha nói chuyện với những đứa con nhỏ dại ngu muội của mình. Khi nó hoành hành dữ lên thì con dùng tư tưởng rầy dạy nó. Nếu hàng ngày con biết làm thường thường công việc giáo dục và chúc phúc như vậy, thì chắc chắn lục căn của con sẽ được huấn luyện thuần thục dần dần, cho đến khi nó chịu quy phục và nghe theo ý chí sáng suốt của chủ nhân ông. Nếu con chịu chú tâm thực hành thường xuyên, không lười biếng, không giải đãi buông trôi, thì cách dùng tư tưởng hợp nhất với Thượng Đế, rồi ban ơn, rồi giáo hóa dẫn tiến lục căn này rất hay và rất hiệu nghiệm đó các con. Các con hãy làm cách này để hóa độ lục căn của các con đi. Điều này rất tốt. Vì khi con dùng những tư tưởng tốt lành, rõ rệt, mạnh mẽ để răn dạy, để giáo dục, để nói chuyện với lục căn một cách nghiêm túc, thì lúc ấy tư tưởng tốt lành mạnh mẽ của con sẽ phát ra luồng thanh điển để kéo lục căn lên chỗ sáng hơn. Con nào có trình độ huệ nhãn, nó sẽ có dịp chứng nghiệm hiện tượng lục căn lục trần nghe chủ nhân ông thuyết pháp. Đây không phải là điều tưởng tượng, vì sự hiện diện của lục căn lục trần trong bản thể con người là một sự kiện hoàn toàn có thật đó các con. Con nào cũng có thể chứng nghiệm thấy được cảnh này khi nó có trình độ huệ nhãn cao. Các con ai cũng vậy, từ trong nặng đi ra nhẹ, từ trượt đi lên thanh, thì chắc chắn phải có sự trì kéo, rồi phải phấn đấu với lục căn lục trần. Nhờ chỗ phấn đấu với sự trì kéo này, con mới học trao luyện ý chí, mới có bài cho chúng con học để tiến hóa. Chúng nó cũng như con nít thôi con. Thế nên nếu con biết răn dạy, giáo hóa, khuyên nhủ chúng nó luôn luôn bằng những tư tưởng tốt lành, thì chắc chắn dần dần con sẽ ảnh hưởng chúng nó chịu tu tiến theo con. Con hãy nhìn gương những con thú trong gánh xiếc. Chúng hung dữ ngu muội, nhưng rồi con người vẫn thành công trong việc chế ngự chúng và hướng dẫn chúng hành động theo ý muốn đó con. Ấy là vì con người đã chuyên tâm chịu khó dùng ý lực của mình để dạy dỗ huấn luyện nó luôn luôn. Còn lục căn lục trần của con cũng vậy. Nếu con không trông nom săn sóc giáo dục nó, dùng ý lực huấn luyện nó thường xuyên để nó lấn áp, nghe theo nó luôn luôn, không dạy, không khuyên, không la rầy nó, hoặc dạy 1 ngày rồi bỏ quên 10 ngày, thì tự nhiên nó không nhớ những lời dạy của con, và rồi lại hoang đàn hư đốn, leo lên nắm quyền sát phạt lại con thôi. Vậy các con hãy áp dụng cách tự hóa độ lục căn theo phương pháp cha vừa diễn giải, cho sớm có kết quả như ý đi nghe các con. Thưa cha, khi con thọ pháp hành thiền, con được dạy rằng không cần phải cố gắng lập hạnh hay diệt tham sân si, hỉ nộ, ái ố dục, mà chỉ cần công phu theo pháp lý một thời gian thì tự nhiên tánh tình sẽ thay đổi. Nhưng cho đến nay, sau một thời gian hành thiền, con vẫn chưa thấy khá hơn, vẫn nóng giận, vẫn sân si và nhiều tật xấu. Nhưng con thấy những bạn tu khác hành pháp này thì có chứng nghiệm, có sự tiến bộ nhiều trong việc sửa tánh. Xin cha dạy cho biết tại sao trường hợp của con lại không được hiệu quả hả cha? Này các con, cha thấy đa số các con trong phái vô vi hay lý luận rằng không cần sửa để pháp nó sửa. Đây, để cha phân tích cho các con rõ. Nếu con muốn tiến hóa nhanh, muốn mau sáng, thì việc trao tâm sửa tánh, lập hạnh rất cần thiết chứ con. Việc lập hạnh hay công trình rất là quan trọng và hỗ trợ đắc lực cho sự tiến hóa của người tu. Và chăng việc công phu và việc lập hạnh có tương quan rất mật thiết với nhau.
Vì phải chăng việc công phu buổi tối hỗ trợ cho việc lập hạnh ban ngày, và việc lập hạnh ban ngày hỗ trợ cho việc công phu buổi tối hay không hả các con? Vì sao công phu buổi tối lại giúp việc lập hạnh ban ngày hả con? Đây cha cho các con rõ, buổi tối nếu con ngồi công phu sốt sắng, không lười mỏi, không giải đãi, không lo ra, nhờ trụ tâm ý và nhờ cách vận hơi thở, con mang được một số thanh điển của trời đất vào thanh lọc bản thể, quân bình lại ngũ hành. Sau một ngày nó bị rối loạn, bị trượt quá vì những sinh hoạt hồng trần của con. Cho nên khi con công phu buổi tối, hôm sau con người được ổn định hơn, vui tươi phấn khởi hơn, tánh tình con nhờ đó được thăng hoa, giúp con dễ sống đạo đức hơn. Đấy là công phu buổi tối giúp việc lập hạnh ban ngày đó con. Rồi vì sao lập hạnh ban ngày hỗ trợ việc công phu buổi tối hả con? Điều này con có thể chứng nghiệm được khi con sống một ngày đầy loạn động, dẫy đầy tham sân si, hỉ nộ ái ố dục. Tự nhiên con thấy nặng nề mệt mỏi, buổi tối ngồi công phu khó khăn, lười mỏi, giải đãi lo ra, ngồi thiền cho lấy có. Thế nên bản thể chẳng hưởng được bao nhiêu thanh điển, ngũ hành không có cơ hội được thanh lọc và quân bình trở lại để giúp cho sự cải sửa tánh tình lập hạnh ban ngày. Do đó mà công phu hoài không thấy tiến bộ. Ấy là việc lập hạnh ban ngày hỗ trợ cho các con. Bộ con phải vừa công phu vừa lập hạnh, đừng có ỷ lại vào pháp môn, chờ nó cải sửa cho mình, chờ biết chừng nào hả con? Cận ngày giờ rồi lo đi mà không kịp thôi con. Vả chăng nếu con muốn ỷ lại vào pháp để pháp nó sửa cho con, việc này cũng được chứ con. Có điều ỷ vào pháp cậy nhờ nó thì phải siêng năng bám theo nó, tức là con phải ngày đêm tinh tấn công phu, chuyên chú siêng hành pháp luôn luôn, không bê trễ, không giải đãi. Mỗi lúc công phu phải sốt sắng, không bê bối lo ra. Hành được như vậy thì đương nhiên và chắc chắn con phải thấy tiến bộ. Đấy là ỷ lại mà biết sáng suốt ỷ lại đó các con. Thưa cha, con có biết một bạn đạo trước đây vào thời gian đầu hành theo pháp lý này rất thấy tiến bộ, tánh tình thay đổi. Có khi lúc công phu nhắm mắt lại thấy được ánh sáng xẹt ra từ tâm tinh bộ đầu, có khi thấy được cảnh này cảnh kia. Nhưng một thời gian sau công phu lại bị sút kém, không còn được thấy như trước, và tánh tình trở lại nóng nảy gắt gỏng như khi chưa tu. Người này cho biết mỗi tối đều có hành công phu. Vậy xin cha cho rõ tại sao lại có sự thoái bộ như vậy khi vẫn công phu đều đặn hả cha? Này con, mỗi tối vẫn ngồi công phu nhưng sở dĩ thoái bộ vì nhiều lý do, cha tạm kể vài lý do sau đây. Vì dạo sau này khi công phu, bạn con không đủ định trí để đem được số thanh điển cần thiết thanh lọc và ổn cố ngũ hành, hầu quân bình lại mọi tổ chức cơ năng trong bản thể sau một ngày vọng động vì những sinh hoạt hồng trần đó con. Rồi phải thấy chỗ này, trong ngày con bị vọng động nhiều với đời sống trần gian, khiến thần tán khí hao điển mất. Do đó bản thể bị ô nhiễm nhiều trượt, nên tối về ngồi công phu phải thấy nặng khó khăn, điển không rút đi lên được. Công phu nặng càng khiến con giải đãi lo ra, lười mỏi hành lấy lệ rồi xả thiền. Đã bị ô nhiễm trong ngày, rồi lúc công phu lại giải đãi không ráng tinh tấn hành pháp để hội tụ được số thanh điển thanh lọc, hóa giải bớt trượt khí trong bản thể. Nên 5 luồng điển của ngũ tạng tâm can tỳ phế thận phải bất thông, không được cải sửa lại trật tự ngũ hành rối loạn mà không quân bình lại được, thì tất nhiên con phải thấy sút kém thoái bộ cả mặt tinh thần lẫn sức khỏe cơ thể. Thấy nóng giận trở lại là vì hỏa can bị nghẹt không thông đó. Do vậy, dầu luân xa ở tam tinh bộ đầu có mở được chút ít nhờ thanh điển hội tụ được khi công phu tốt lúc trước đó, phải bị che lại sau này vì ô nhiễm trượt mà thôi. Lý do nữa vì giai đoạn sau này là màn của khối trượt khảo đảo, nên tầng trượt khí bao quanh cõi hồng trần càng ngày càng dày đặc. Các con tu thiền phải cố gắng hơn bội phần theo đà phát triển của trượt khí thì mới mong hóa giải bớt ảnh hưởng của khối trượt điển đang tác loạn ở đấy. Nếu các con cứ tiếp tục công phu theo đà từ trước đến nay thì chắc chắn phải thấy hiệu quả sút kém mà thôi. Cho nên cha đã khuyên các con phải ráng siêng hành pháp luân cho nhiều trong ngày, vào bất cứ lúc nào con có điều kiện. Ngoài ra con ráng hành những gì cần thiết cho cơ cấp cứu để hóa giải bớt trượt khí mà con nào cũng phải bị ô nhiễm không ít thì nhiều. Đấy là trường chay, mật niệm danh cha hay mật niệm các vị Phật, các vị Bồ Tát và siêng năng tinh tấn công phu. Những điều trên cha đã phổ biến cho các con biết rồi. Trở lại vấn đề con hỏi, cha tóm tắt rằng sở dĩ đứa kia vẫn công phu mỗi tối mà bị thoái bộ là vì những điểm này. Một là không hành công phu tốt nên không bồi bổ lại được phần điển đã mất.
Hai là vì ban ngày bị loạn động nhiều bởi cảnh sống, nên ảnh hưởng việc hành pháp buổi tối, khiến công phu không được kết quả tốt đó con. Ba là vì công phu đã không theo kịp với đà phát triển của trượt khí. Những sự kiện này đã đưa tới chỗ thoái bộ của bạn con. Điều này cha đã nói tổng quát cho mọi trường hợp chung mà các con đều có thể gặp. Có thể có trường hợp đặc biệt riêng rẽ, nhưng cái đó phải xét cho từng cá nhân mới được đó con. Thưa cha, con có nghe nói đến hội Long Hoa và hội Long Vân. Vậy xin cha giải thích rõ hơn về sự khác nhau giữa hai hội này đó cha. Này các con, Long Hoa với Long Vân cũng chỉ là một mà thôi, nhưng được thể hiện bằng nhiều trạm, tạm gọi là trạm bán kết, trạm chung kết vân vân. Hiện tại khối trượt đang hoành hành ở đây, khiến con người phải chịu nhiều thử thách như nghèo đói, bệnh hoạn, tai nạn, chết chóc, thiên tai, địa ách vân vân. Đấy là cơ khảo thí Long Hoa đang diễn bài. Đợt khảo thí này là đợt bán kết, là cơ sàn sải để thanh lọc một số phần hồn nặng nghiệp sát và trượt đúng mức của ma quỷ. Qua đợt này sẽ là cơ chuyển tiếp, là giai đoạn giúp các con có điều kiện tiến tu hơn để chạy nước rút cho kịp dự kỳ chung kết. Còn đợt chung kết nữa đó con. Nhưng nếu con không qua được đợt này thì làm sao dự được kỳ chung kết hả con? Đợt khảo thí chung kết sẽ là cơ tận diệt, là kỳ phán xét cuối cùng. Đợt này sẽ vô cùng dữ dội. Con nào không đủ trình độ tiến hóa đạo đức và trí tuệ thì phải tiêu trong màn này. Vì đây là đợt mà cha tuyển chọn rặt rồng giống tốt để vào kỷ nguyên thánh đức đó con. Trình độ tối thiểu cũng phải là sạch hết những tánh ganh tị, nhỏ mọn, đố kỵ, tị hiềm, chấp ta, ngã mạn, phân biệt, chia rẽ. Tóm lại phải có trình độ đại đồng, biết thực thi tình bác ái huynh đệ giữa đồng loại, không phân biệt tôn giáo, màu da, chủng tộc, giai cấp đó các con. Thưa cha, có bạn đạo nói tu vào Long Hoa là còn thấp. Họ tu không cần vô dự Long Hoa hội, họ tu để về thẳng cõi giải thoát. Thưa cha, tu không vô Long Hoa hội có được không hả cha? Này con, Đại hội Long Hoa lần này là kỳ đại hội điểm đạo lần thứ 3 của quả địa cầu 68 này đó con. Đây là một cuộc điểm đạo hết sức vĩ đại và quan trọng mà tất cả các hàng Phật, tiên, thánh và những phần hồn tiến hóa đủ tiêu chuẩn được tuyển chọn đều phải tham dự cả. Đây là cuộc điểm đạo vô cùng lớn lao để định vị cho tất cả những ai được đắc quả hoặc chịu gắn công tu hành ở kỳ 3 này đó con. Những con nào nếu tới được trình độ Niết Bàn ở kỳ 3, đến giờ đó dĩ nhiên cũng đều phải có mặt để xướng danh định quả vị. Lúc đó phải trình diện trước công đồng Long hội chứ con. Con hỏi tu không vô Long Hoa có được không? Được chứ con, phải có trường hợp đó chứ con. Đó là trường hợp của những đứa bị loại tên vì không đủ tiêu chuẩn tiến hóa sang thời thánh đức đó các con. Duy có điều các con phải hiểu, Long Hoa chưa phải là mục tiêu tối hậu của người tu đâu các con. Đấy chỉ là một chặng đường tiến hóa mà trên chu trình tiến hóa đăng đẳng của con phải đi ngang qua đó mà thôi. Các con có biết mục tiêu tối hậu của các con là gì không? Là phải về đến cội nguồn đó các con. Về đến nơi mà con đã phân ly để tách bước ra đi. Các con ơi, các con phải về để hợp nhất với đại hồn cha. Tiểu linh quang phải hòa với khối đại linh quang của càn khôn vũ trụ. Con phải về đến ngôi Thượng Đế để con biết Thượng Đế, để con thật biết con, để con hiểu rằng trọn chu kỳ tiến hóa của con đi xuống để rồi trở về là chỉ để con đi học về con đó mà thôi. Các con có hiểu được sự kiện tối quan trọng này không hả các con? Thưa cha, người biết tu quá ít, kẻ không tu quá nhiều. Người đi lên chẳng mấy ai, kẻ đi xuống thôi đông nghẹt. Như vậy có phải là điều bi quan chăng khi khối trượt thắng thế hả cha? Này con, sự kiện đó cũng không có gì phải bi quan đâu con. Cũng là nằm trong lý vận hành của càn khôn thôi. Guồng máy